Mẹ, thành quả đêm nay Thành quả của anh em mình đây có chưa to. có tầm này ơi. Bây giờ anh em mình nướng luôn. Miếng ăn kho về luộc Đây chim to nhất anh em ạ. đây chim cho màu này. đây là con Đây. khủng long nha mọi người. Riêng này mình bắt được một em khủng long anh mọi người. Đây sao lắc đây tiêu khiếc Đây là con nướng ăn phải gọi là cực kỳ ngon. Đây, quá đã luôn. đây là một con chim chíp anh em ạ. Đây này Này, gà rừng anh em ạ. cái rừng rất là nhỏ luôn nha anh em. là con trưng của nó ấy. Đây bao nhiêu con này đếm ấy? Một, Đây là con trưng của nó nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 con anh em ạ. 13 con anh em ạ. 14 chứ. Bây giờ anh em mình tiến hành nướng nha anh em.